And now we are live. Xin chào tất cả các bạn đến với chương trình KTV Sài Gòn Cali Live Show. Hiện tại bây giờ là gần đúng 2 giờ sáng ngày Chủ nhật tại miền Nam California. Và ngày hôm nay thì Ca có đọc những tin tức trên ngườiviet.com, báo ngườiviet.com, và cũng như là những cái tờ báo và những phản hồi phản ảnh của những quý vị Việt Nam chúng ta đã từ Việt Nam và về lại Mỹ. Những quý vị này có vé máy bay quá cảnh qua hãng Southwestern China, là Southeastern China, và những quý vị này vé máy bay đã bị cancel vì nước Mỹ đã cấm tất cả các hàng không của China vào Mỹ vì cái bệnh dịch cúm coronavirus. Và theo sự phản hồi của tất cả các quý vị này thì Ca đọc trên tờ báo Người Việt ngày hôm nay thì Ca thấy rất là bất công và rất là kỳ thị và unfair. Những quý vị này về Việt Nam ăn Tết rồi hoặc có những chuyện riêng tư gì gia đình đó, rồi xong xuôi những quý vị này chở về Mỹ. Thì khi chở về Mỹ ra phi trường thì được biết là tất cả các hàng không nào mà ghé qua Trung Quốc thì bị nước Mỹ cấm vào nước Mỹ. Và tất cả quý vị đã cancel vé máy bay nha, cancel như là bỏ cái vé máy bay đó và book một cái hãng khác. Thì có một cái hãng này nó open, tức là Philippines Airlines, hãng hàng không của đất nước Philippines. Thì những quý vị này đã book vé máy bay và sau đó được lên máy bay. Thì khi bay qua tới Philippines để cái như đáp xuống rồi để chuyển tiếp để qua Mỹ thì tất cả những quý vị này là bị kỳ thị, thì bị đưa xuống một cái hầm là giống như một cái bãi đậu xe, rồi khám xét rồi coi có bị corona không chẳng hạn, rồi cái thủ tục nó vòng vo, rồi chẳng hạn không cho người ta là nước uống, rồi những quý vị nào bị máy bay delay cũng không báo cho là máy bay bị delay, xong xuôi vân vân. Rồi khi đưa về khách sạn đó cũng không cho đem theo hành lý để người ta mà vô ta tắm rửa thay đồ chẳng hạn, rồi đồ ăn đồ uống cũng không cung cấp một cái gì hết. Và đây là một cái sự bất công, và đây là một cái sự mà rất tàn nhẫn của Philippines Airlines nha. Hồi xưa thì cây đi vượt biên rồi đi đến đảo Malaysia, rồi xong xuôi cũng chuyển qua Philippines ở một thời gian trước khi qua Mỹ. Thì hồi xưa đất nước Philippines nó mở rộng tay, tôi rất là cảm ơn đất nước Philippines. Nhưng mà ngày hôm nay tôi phải lên án cái Philippines Airlines nha. Quý vị nên nhớ, ok, dù sao đi nữa, tất cả mọi người đến từ Việt Nam, không tính từ China, Trung Quốc, quý vị đối xử với con chó, quý vị như là không tôn trọng nha. Một cái vị hành khách mà đi trên một cái airline này kia thì phải đối xử tốt này kia. Rồi những chuyến bay bị cancel, quý vị không có announce, quý vị không có nói ok cho người ta biết. Rồi vòng vo tới lui những người mà đi transit, tức là chuyển từ Việt Nam qua Philippines, phải đợi đến 10 mấy tiếng đồng hồ rồi lên máy bay. Rồi quý vị trả lời vòng vo, rồi khám xét, rồi quý vị coi những người này như những người tù binh. Đây là một cái sự lên án. Và ngày hôm nay KTV Sài Gòn Cali Live Show nhận được những tin tức này. Tôi xin yêu cầu tất cả các vị Việt Nam trên thế giới, tất cả các người mà fan của KTV Sài Gòn Cali Live Show, chúng ta sẽ tẩy chay Philippines Airlines và không bao giờ đi Philippines Airlines nha. Nếu quý vị muốn đối xử như vậy thì quý vị cứ nên đi. Nhưng mà chính bản thân tôi, ok, ngày hôm nay tôi thấy một cái sự thật nó rất là hoang mang và cái sự thật là giả dối. Đối với ai? Đối với những người từ nước khác mà đi qua quá cảnh đất nước quý vị nha. Quý vị đối xử như một con chó. This is not right. This message for Philippines and Philippine Airlines. Okay. You guys treated the Vietnamese American, okay, or American Vietnamese, whatever. You treat everybody like dog. We are not Chinese. We don't came from China. And once again, một lần nữa thì cái lời nhắn này là Ca nhắn đến tất cả quý vị khắp nơi trên toàn thế giới. Ngày hôm nay Ca nói lên để Ca đồng lòng, Ca nói sự thật. Để chi? Cái kênh KTV Sài Gòn Cali Live Show, Ca nói sự thật và Ca binh sự thật, để chúng ta một lần nữa là khắp nơi trên thế giới chúng ta hãy tẩy chay Philippines Airlines và không bao giờ dùng tới Philippines Airlines vì người ta đối xử chúng ta như là một con súc vật. Một lần nữa thì đây cũng là cái ý kiến của KTV Sài Gòn Live Show. Và Ca xin cảm ơn tất cả quý vị khắp nơi trên thế giới những ngày qua đã xem và theo dõi những video
của những blogger thật sự tên tại Trung Quốc đã gửi qua cho Ca. Tuy những người này đang bị bắt tại Trung Quốc và Ca đã nhận được những cái email, những cái video, những cái sự thật. Ca yêu chuộng tự do, độc lập dân chủ và kênh KTV rất là độc lập dân chủ. Và Ca xin cảm ơn những người độc lập dân chủ khắp nơi trên thế giới đã cùng Ca. Chúng ta hãy thắp lên những ngọn lửa soi sáng trên thế giới và nói sự thật những gì xảy ra tại nơi những quý vị đang sống. Và tôi sẽ nói sự thật xảy ra, những gì đang xảy ra tại nơi tôi đang sống và khắp nơi trên thế giới. Một lần nữa, Ca xin cảm ơn tất cả quý vị đến với chương trình KTV Sài Gòn Cali Live Show. Và Ca xin chúc cho tất cả quý vị là vạn sự may mắn bình an. Và chúng ta đã bước qua mùa dịch cảm cúm coronavirus, thì quý vị hãy nên cẩn thận nhé. Nên đeo mặt nạ, đeo găng tay và rửa tay thật nhiều khi quý vị đi đâu đụng chạm bất cứ một cái object, một cái gì ngoài đường. Một nữa là Ca xin cảm ơn. Và ngày hôm nay thì KTV Sài Gòn Calendar Show sẽ tẩy chay Philippines Airlines và chúng ta sẽ không bao giờ book vé máy bay đi hãng Philippines Airlines. Một lần nữa, Ca xin cảm ơn tất cả quý vị và once again thank you all and thank you for watching KTV Sài Gòn Cali Live Show. Ca xin chào tất cả quý vị and good night.